Giữa những đầm lầy ấm áp của miền Đông Nam Hoa Kỳ, nơi rừng ngập nước xen vào những hồ phẳng lặng, rùa tai đỏ từng chỉ là một sinh vật nhỏ bé, hiền hòa. Hai vệt đỏ rực sau mắt khiến chúng nổi bật trong nắng sớm, một đặc điểm đủ để biến chúng thành loài thú cưng quốc dân. Trong suốt nửa sau thế kỷ 20, hàng chục triệu cá thể được nhân giống trong các trại nuôi đóng thùng và xuất khẩu sang khắp thế giới. Với đôi mắt tròn xinh, kích thước nhỏ lúc còn non và mức giá rẻ, không khó hiểu khi chúng xuất hiện ở vô số gia đình, trường học và cửa hàng thú cảnh. Nhưng chính sự phổ biến ấy mở ra một câu chuyện mà ít ai ngờ tới. Rùa tai đỏ hiện là một trong những loài ngoại lai xâm lấn nguy hiểm nhất hành tinh. Từ một loài bản địa, chúng đã trở thành kẻ chiếm hồ ở hơn 70 quốc gia, đe dọa rùa bản địa, chim nước, thực vật thủy sinh và cả cấu trúc hệ sinh thái. Vì sao một loài rùa đẹp lại trở thành kẻ xâm lăng toàn cầu và các quốc gia? Phải làm gì để đối phó với hậu quả mà chính con người tạo ra? Rùa tai đỏ là một loài rùa nước ngọt cỡ trung bình. Khi trưởng thành dài khoảng 20 đến 30 cm, nặng 1 đến 2 kg. Đặc điểm nhận diện rõ nhất là hai vệt đỏ hoặc da cam nằm ngay sau mắt, như hai chiếc tai tô điểm trên chiếc đầu màu xanh lục. Mai của chúng có hoa văn tầng, biến đổi từ xanh sang nâu và xám theo tuổi. Điều khiến rùa tai đỏ trở nên nguy hiểm không phải vẻ ngoài hay kích thước, mà là sinh lý và hành vi ăn uống. Chúng là loài ăn tạp cơ hội, bao gồm cá nhỏ, ếch non, nòng nọc, côn trùng, thực vật thủy sinh, tảo và thậm chí cả trứng chim nước. Con non thiên về ăn động vật, giúp tăng trưởng rất nhanh, còn con trưởng thành chuyển sang ăn thực vật nhưng không từ chối thức ăn động vật khi có cơ hội. Khả năng linh hoạt trong chế độ ăn cho phép chúng thích ứng với môi trường mà nhiều loài bản địa không chịu nổi. Ngoài ra, rùa tai đỏ còn có tuổi thọ cao từ 20 đến 40 năm và có mức sinh sản mạnh. Mỗi lứa 10 đến 30 trứng một năm, có thể đẻ nhiều lứa. Chỉ cần vài con cái tiếp cận một bãi đẻ phù hợp, quần thể mới có thể hình thành nhanh chóng. Trong môi trường tự nhiên, rùa tai đỏ ưa thích hồ, ao, đầm và kênh rạch chảy chậm. Chúng cần bãi phơi nắng để điều hòa thân nhiệt, tiêu diệt ký sinh và hỗ trợ tiêu hóa. Những hồ có thân cây mục, đá nổi hoặc khúc gỗ trên mặt nước là thiên đường đối với chúng. Khả năng chịu đựng môi trường của loài này rất rộng. Chúng chịu được nhiệt độ cao lẫn thấp, chịu được nước đục, nước thải và môi trường đô thị, có thể sống trong hồ nhân tạo, công viên, canh bê tông. Điều này giúp rùa tai đỏ định cư ở hầu hết các vùng khí hậu, từ Á Âu đến châu Phi và Úc. Sự bùng nổ của rùa tai đỏ trên toàn cầu không phải do tự nhiên thúc đẩy, mà do chính con người vô tình mở đường. Có 3 nguyên nhân cốt lõi đan xen tạo nên một vòng xoáy khó kiểm soát. Thứ nhất, phần lớn rùa tai đỏ ngoài tự nhiên đều bắt nguồn từ thú nuôi bị bỏ rơi. Khi còn nhỏ, chúng nhỏ xíu, dễ thương và dễ bán, nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, chúng lớn nhanh, cần bể lớn, lọc mạnh và chăm sóc phức tạp hơn. Nhiều người không còn đủ thời gian hoặc điều kiện để chăm sóc và lựa chọn nhẹ nhàng nhất, thả chúng xuống hồ gần nhà. Hành động tưởng vô hại ấy lại là cánh cửa cho xâm lấn bắt đầu. Thứ hai, rùa tai đỏ ăn tạp, sống lâu, sinh sản nhiều và gần như không có thiên địch trong môi trường đô thị. Chúng có thể ăn mọi thứ, chịu được điều kiện nước xấu và sinh tồn trong nhiều kiểu khí hậu. Chính những đặc điểm này khiến một vài cá thể rơi khỏi bể nuôi cũng đủ để hình thành một quần thể hoang dã mới. Tác động của rùa tai đỏ không chỉ đến từ việc chúng xuất hiện trong môi trường mới, mà còn đến từ chuỗi hiệu ứng domino mà chúng kích hoạt, những biến đổi lan rộng qua từng tầng sinh thái và kéo dài nhiều năm. Nhiều loài rùa bản địa như rùa núi vàng, rùa nước địa phương sống dựa vào nhịp phơi nắng để điều hòa thân nhiệt, thúc đẩy trao đổi chất, tăng trưởng và sản xuất hormone sinh sản. Rùa tai đỏ với tính khí mạnh và số lượng đông thường chen chúc và chiếm toàn bộ vị trí lý tưởng, khiến rùa bản địa bị đẩy ra những điểm kém nắng hơn. Hệ quả là rùa bản địa chậm lớn, ít sinh sản, suy giảm miễn dịch và dễ mắc bệnh. Đây là tác động âm thầm nhưng phá hủy dài hạn. Rùa tai đỏ là loài ăn tạp và chủ động. Chúng thường tiếp cận nguồn thức ăn nhanh hơn, tiêu thụ nhiều hơn và không chừa lại đủ tài nguyên cho loài bản địa. Kết quả là rùa bản địa bị suy kiệt, giảm khả năng sinh sản và dễ bị đào thải khỏi hệ sinh thái. Ở nhiều hồ, trứng chim nước là mắt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn. Nếu rùa tai đỏ ăn sạch trứng, số lượng chim giảm, khiến động lực kiểm soát côn trùng, cá nhỏ và một số loài sinh vật khác biến mất. Điều này làm hệ thống mất cân bằng theo nhiều hướng. Việc phá trứng rùa bản địa thậm chí còn nghiêm trọng hơn
vì tốc độ sinh sản của chúng vốn đã chậm hơn rùa tai đỏ. Thực vật thủy sinh giống như lá phổi của hồ, chúng tạo bóng mát, cung cấp nơi trú ẩn cho cá, lọc nước và cố định chất dinh dưỡng. Khi rùa tai đỏ ăn phá quá mức dẫn đến độ che phủ thực vật giảm mạnh, ánh sáng chiếu xuyên xuống nhiều hơn khiến tảo bùng nổ. Khi tảo sinh trưởng và phân hủy khi chết, dẫn đến oxy trong nước giảm, nước đục khiến cá và động vật thủy sinh nhạy cảm với oxy chết hàng loạt. Ngoài ra, rùa tai đỏ nuôi trong môi trường nhân tạo thường mang theo nấm mai và ký sinh trùng đường ruột. Những mầm bệnh này khi lan sang rùa bản địa, vốn chưa tiến hóa để chống đỡ, có thể gây tử vong hàng loạt hoặc khiến quần thể suy giảm nghiêm trọng trong nhiều mùa sinh sản. Rùa tai đỏ hiện được xem là một trong những loài bò sát xâm lấn thành công nhất thế giới. Chỉ trong vài thập kỷ, nhờ nhu cầu buôn bán thú cưng khổng lồ, chúng đã len lỏi vào hơn 70 quốc gia, trải rộng trên nhiều kiểu khí hậu và hệ sinh thái khác nhau. Tại Việt Nam, rùa tai đỏ đã xuất hiện ở hầu hết các hồ và kênh rạch đô thị lớn. Các môi trường này nước tĩnh, nhiều thực vật thủy sinh, ít kẻ săn mồi, gần như hoàn hảo để rùa tai đỏ sinh tồn và nhân rộng. Một khi chúng định cư, khả năng chặn đứng đà phát triển là rất khó. Ở Nhật Bản, mức độ xâm chiếm đã vượt ngoài dự đoán. Tới 70% tổng số rùa ngoài tự nhiên được ghi nhận là rùa tai đỏ, rùa bản địa trở thành thiểu số. Đây là minh họa rõ ràng cho việc một loài ngoại lai có thể thay đổi cấu trúc sinh thái của cả quốc gia chỉ trong vài chục năm. Nhiều nghiên cứu tại châu Âu cho thấy, tại những điểm xuất hiện rùa tai đỏ, số lượng rùa bản địa giảm đáng kể. Không chỉ cạnh tranh thức ăn và bãi phơi nắng, rùa tai đỏ còn làm thay đổi cấu trúc thực vật và tác động gián tiếp đến các quần thể động vật thủy sinh khác. Khác với nhiều loài xâm lấn lây lan qua đường tự nhiên, sự bùng phát của rùa tai đỏ tăng hay giảm chủ yếu phụ thuộc vào tần suất thả bỏ. Chỉ cần mỗi năm vài cá thể bị thả ra hồ, quần thể mới có thể hình thành trong thời gian rất ngắn. Rùa tai đỏ không thể diệt nhanh. Muốn kiểm soát phải làm lâu dài và nhiều bước cùng lúc. Hiệu quả nhất là ngăn từ gốc, siết nhập khẩu, hạn chế buôn bán và buộc người bán cung cấp thông tin đúng về kích thước chi phí nuôi. Với quần thể đang tồn tại ngoài tự nhiên thì cần bắt và chuyển giao, tuyệt đối không thả lại. Cộng đồng phải được tuyên truyền để không thả bỏ rùa đỏ ra tự nhiên, vì hành vi này quyết định trực tiếp tốc độ xâm lấn. Song song đó, cần giám sát và nghiên cứu để biết rùa tai đỏ tăng hay giảm để chọn biện pháp quản lý phù hợp. Xem video tới đây có bạn nào thắc mắc, rõ ràng đã từng nghe cái tên rùa tai đỏ Trung Quốc, mà sao giờ trong video lại nói nó có nguồn gốc từ Mỹ không? Từ thập niên năm 1990 đến năm 2010, hầu hết rùa tai đỏ bán ở Việt Nam và Đông Nam Á đều được nuôi công nghiệp với số lượng khổng lồ tại các trang trại Trung Quốc. Vì vậy, rùa tai đỏ nhập về thường được gọi là rùa tai đỏ Trung Quốc. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi tới cuối video. Còn bây giờ xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé!